và Quốc Thuận. Xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Chương trình Vợ chồng son hân hạnh nhận được sự tài trợ của nhãn hàng Masshair, viên uống mọc tóc và ngăn ngừa rụng tóc. Có nghe tiếng hát của Tuyền và mê từ lúc đó. Muốn khi nào cưới nhau thì hai người cùng đều trả lời là cuối năm nay. Bây giờ thì xin mời quý vị dành một tràng pháo tay thật to để cùng chào đón gặp gỡ cặp vợ chồng đầu tiên. Hello. Hi. How are you? I'm fine, and you? Okay, I can know. I am Bận. What's your name? My name's Gavin. Can you speak Vietnamese? Được. Được. Okay. Vậy anh nói được tiếng Việt nhiều không? Cũng ít nhiều ha. Ít nhiều. Đủ. Dành một tràng pháo tay khen tặng anh. Rồi, xin mời anh giới thiệu về mình. Tôi tên Gavin, nhưng mà ở Việt Nam thì cứ gọi bằng Vin. Vin tại vì Gavin hơi khó phát âm cho người Việt. Tôi là người Úc, năm nay 48 tuổi. Vâng, hai vợ chồng chúng tôi cưới nhau thì tôi lúc đó thì 44 tuổi. Có nghĩa là anh lấy vợ được 4 năm rồi. 4 năm. 3 năm rưỡi. Thấy chưa? 3 năm rưỡi. Rồi, mời em. Dạ, em là Nguyễn Thị Thanh Tuyền. Công việc của em là ca hát và hiện tại có 2 con nhỏ, 2 tuổi, 1 tuổi và cũng đang lo cho tụi nó. Tuyền năm nay bao nhiêu tuổi? Dạ, em 32, Thu Ông 16 tuổi. Thì mình đoán nha, có phải là anh qua Việt Nam, tối hôm đó anh buồn quá, anh đi vào một cái pub và anh nghe nhạc thì anh gặp cô này trình diễn trên sân khấu và anh mê tiếng hát của cổ và anh thấy cô đẹp quá và anh quyết định theo đuổi cổ, đúng không? Toán cũng gần đúng. Wow. Gần đúng. Thực ra thì là hai vợ chồng mà chúng tôi nhìn thấy nhau đầu tiên là trên Facebook. Sau đó thì tổ chức gặp nhau ở một quán ăn. Ăn trưa xong thì đi hát karaoke. Thì có nghe tiếng hát của Tuyền và mê từ lúc đó. Anh, cái hôm đó là Tuyền hát bài gì mà anh mê vậy? Nhiều bài là thực ra thì không nhớ những Không bài nhớ. nào, nhưng mà mình có hát chung một bài là Lỗi Lầm. Lỗi Lầm. Nếu như bây giờ Thuận muốn yêu cầu hai người hát lại một đoạn thôi trong bài Lỗi Lầm được không? Nhớ lời nổi không? Qua ngày mai Có bao giờ em buồn để nhớ đến anh? Tình như ta lì tan vụn vỡ khi đẹp đôi, vì sao thế anh làm gì cần lỗi. Đến rồi đấy. Em rất buồn, em nào có lỗi với anh. Có bao giờ anh dành tất cả vì em. Thực ra là mới gặp nhau mà chưa có lỗi lầm gì cả, nhưng mà hát bài đó là kỳ đúng không? Không, nhưng mà giọng của Tuyền hay quá, hèn gì anh mê liền đúng không? Đúng. Lúc mà em gặp chồng em á là em có nghĩ đây là sẽ là người chồng của em không? Dạ em có nghĩ vậy. Giống như cái cảm giác của mình á. Lúc đó em cũng ao ước là cưới chồng cuối 28 tuổi. Rồi ảnh cũng muốn cưới vợ cuối năm đó. Hai người hỏi nhau muốn khi nào cưới nhau thì hai người cùng đều trả lời là cuối năm nay. Thì thấy là đó là một cái duyên rồi. Vì hai người sắp ế rồi. Sắp ế rồi đúng không? Thế thì anh Vinh, trước khi mà anh gặp Tuyền, anh có đặt một cái tiêu chuẩn về một người con gái để làm bạn gái của mình? Có, thực ra thì là quá nhiều tiêu chuẩn đến nỗi là không gặp ai được. Mong đòi hoàn hảo thì cuối cùng chờ đợi cả mấy chục năm và 44 năm đó. Chính vì thế là năm trước khi gặp Tuyền thì tôi bỏ hết tiêu chuẩn đó. là suy nghĩ như vậy thì rất là ích kỷ. Mình là ai mà đặt ra tiêu chuẩn là họ phải đáp ứng. Thật ra thì tôi muốn làm chồng tốt thì tôi phải đáp ứng tiêu chuẩn, không phải đòi người ta đạt tiêu chuẩn của tôi. Hay. Có phải là khi anh phát hiện ra là mình sắp ế rồi cho nên anh mới bỏ cái tiêu chuẩn đó? Chắc vậy. Nhưng mà anh Vinh,
Anh có bao giờ anh nghĩ là anh sẽ lấy một người vợ Việt Nam, tức là anh có đặt cái mục tiêu là sẽ lấy người vợ Việt Nam không, hay là chỉ cần gặp một cô gái nào mà anh cảm thấy là một nửa của mình thì anh sẽ kết hôn? Vâng, tôi ở Việt Nam thì cũng có một cái tình yêu thương dành cho Việt Nam, thế nên đương nhiên suy nghĩ là một ngày nào đó tôi sẽ cưới được một cô Việt Nam. Tức là sẽ lấy vợ Việt Nam. Thế thì hai người là kể từ cái lúc mà đi hát karaoke đó thì đến bao lâu thì mới là hẹn hò với nhau? Ngày thứ 3 thì ảnh hỏi em là bạn gái ảnh nhé, thì em cũng thích rồi nhưng mà em hơi chảnh chút, em Chưa được. cho em suy nghĩ đi. Rồi trả lời đồng ý. Rồi sau một tuần thì nói về chuyện cưới, cho đến 3 tháng sau thì đính hôn. Dạ, sau đó một tuần thì em thấy anh chia sẻ nên nỗi lòng của mình không có được tự tin về việc đính hôn này, thì em chủ động trả nhẫn. Không, nhưng mà em tại tôn sao trọng anh lại ảnh. không tự tin? Khoảng 13-14 năm thì tôi cũng đính hôn cho một cô ở bên Úc. Nhưng mà sau đó thay đổi suy nghĩ và không còn muốn đến kết hôn. Và tôi thấy cuộc sống của hai người đều bị phá hủy rất là dữ. Và lần này tôi không còn muốn lặp lại cái cùng sai lầm. Và suy nghĩ như vậy một tuần thì suy nghĩ càng nhiều càng sợ. Nên cuối cùng là Tuyền chủ động nói rằng là lấy lại cái chiếc nhẫn đi cho đến khi anh chắc chắn. Nói thật là cái cách phản ứng của Tuyền cũng làm cho tôi tự tin. Một cô mà mạnh mẽ như vậy và không còn năn nỉ cưới em đi thì tôi có thể là tự tin hơn. Nên sau một tuần nữa thì tôi gọi là vượt qua những nỗi sợ đó và nói là đi tiếp cùng nhau. Đi tiếp cùng nhau. Quyết định cưới nhau là một quyết định lớn nhất trong cuộc đời, là cho đến khi chết chia lìa chúng ta. Và chỉ có cái chết mới chia lìa Dạ, đôi đúng đó. rồi. Rồi sau đó là đám cưới. Dạ, đính hôn lần thứ 2 ở quê và mấy ngày sau thì bay qua Úc chơi và cưới bên đó. Cưới bên đó thì em qua đó có một mình thôi, ba mẹ không qua được thì em tự làm cô dâu cho em tự thiết kế cái váy này em mang qua. Dạ, thì văn hóa phương Tây thì chú rể và nhà chú rể không thấy áo cưới trước. Trước ngày cưới 2 ngày thì cũng không gặp ảnh và không nhắn tin nữa. Thì văn hóa bên đó là những ngày cuối cùng độc thân ảnh sẽ đi chơi gặp bạn bè. Tôi đã. Không, dạ. không liên lạc với nhau thì cũng thấy sao ngày cưới của mình đây sao, thì cũng thấy cô đơn chút, nhưng mà Tức là một cái sự khác biệt về cái tập tục đó, thành ra là mình cũng chưa có quen được đó, Dạ. đúng không? Sau đó là có em Bao bé lâu không? thì có em bé? tụi em bàn bạc với nhau là sau một năm để cái thời gian đó mình sẽ hiểu nhau hơn, mình sẽ tận hưởng nhau đó. Nhưng mà em thấy người ta có con em thích quá, ảnh cũng lớn tuổi nữa, Có luôn. em quyết định có thai mà ảnh không Thả biết. luôn, Dạ, thả luôn. 7 tháng. Là bé lớn là Bé lớn. trai hay gái? 2 trai, bây giờ nó 27 tháng. Bé lớn 27 tháng còn bé nhỏ 15. tụi em có Dạ. ba mẹ của em take care giùm không? Hay là Dạ, một mình thỉnh em thoảng với bà anh? ngoại có lên giúp em, còn bình thường em tự lo 2 đứa luôn. Vậy ảnh có là ông bố bỉm sữa không? Có, giỏi lắm á. Anh chăm con giỏi lắm hả? Chứ không giỏi lắm nhưng mà cũng cố gắng. Dạ, cố gắng. Bây giờ hỏi tiếp về một cái sự khác biệt nữa là trong cái ăn uống. Trong ẩm thực đi. ẩm thực Ăn uống đi. Thì là Anh thích ăn cái gì mà Tuyền thích ăn cái gì? Với Tuyền là có Đồng sở thích một đồng món sở ăn thích không, món hay ăn. là anh thì thích ăn cái gì, còn em thì thích ăn cái gì? Em thích Dạ. món Việt Nam hay là món Âu, còn anh là thích món Âu hay là món Úc hay là món Việt Dạ. Nam? Anh thích ăn mắm Nói đi. không? Anh Vinh ơi. Nói chung là hai vợ chồng cũng đang thích nghi với nhau, thì nên mình cứ ăn Bây tay giờ và là ta nói luôn. luôn tẹt luôn. Đặc sản của Việt Nam Đó, chúng tôi là dạ, mắm. anh Vinh thích ăn mắm không? Mắm thì cũng tùy loại mắm nha. Tại vì ở quê của Tuyền có một loại mắm rất là đặc biệt, nó là mắm ruột của cá. Dạ. Thì ngay sau khi cưới nhau thì Tuyền làm cái món mắm ruột để ở ngoài nắng 2-3 ngày gì đó cho đến khi nó thúi. Thơm, mà anh nói là thúi. Em bị tổn thương là món ăn của em. Món ăn của em rất là ngon, thơm mà anh nói thúi. Nước mắm thì không sao, và mắm Mà cái loại mắm đó đó, cái loại mắm mà vợ của anh thích đó, thì anh lại cho nó là thúi. Vâng. Đúng rồi. Nhưng mà em trả thù ảnh, có một lần em dụ dỗ anh ăn được mắm đó luôn. Ồ vậy hả? Ăn được chưa? Anh ăn được, sao em nói mắm ruột đó là anh nói, anh bị sốc á, nhưng mà vào bụng rồi. Ồ vậy rồi, bây giờ biết ăn chưa? Bây giờ Dạ. đã biết ăn chưa? Chắc không dụ được nữa. Nhưng mà bây giờ anh hỏi nè, sau khi ăn rồi có cho hôn không? Sau khi Tuyền ăn thì cấm hôn chứ. Với lại tỏi nữa, mỗi lần ăn tỏi là phải tránh xa ra. Là anh không ăn tỏi được.
ăn tỏi phải cùng nhau, nếu một mình em ăn thì em không được gần. Nhưng mà anh Vinh biết ăn sầu riêng không? Chưa hai lần rồi, nhưng mà lần thứ hai thì cũng có thể chịu đựng được, nhưng mà nói chung là khó. Khó, Sầu riêng chưa ăn được. Vậy anh Ăn có là biết, phải chịu đựng chứ không phải ăn. bây giờ anh có biết ăn trứng vịt lộn không? Được, cái đó là ăn được. Bây giờ hỏi nè, biết ăn thịt chó không? Ăn vài lần, nhưng mà thịt chó thì vấn đề chính không phải là thịt chó, nhưng mà cái mắm tôm của nó, là mắm nó luôn ăn kèm với mắm tôm đúng không? Đúng rồi. Thì mắm tôm đó mới là khó ăn. Bây giờ em biết ăn ốc không? Thích ăn ốc không? Được có, ok. Hết hai người rất là mê hải sản luôn. Mê ốc luôn không? Dạ. Ốc lề đường, ốc dừa đó ngồi lễ. Có luôn. Miễn là ốc thôi, miễn là ốc thôi. Vậy thì anh thích nhất món gì mà vợ mình nấu? Tôi thích nhất chắc là thịt kho tộ. Dạ. Thịt kho tộ thì ngon tuyệt vời Lê luôn. luôn ha. Dạ. Rồi bây giờ nè, đi vô cái phần gọi là kể xấu cho nhau nghe đi. Đúng rồi, cơ hội để nói xấu đây. Đúng không? Dạ, chồng thì xấu cũng có nhiều, nhưng mà đặc trưng á là ít uống nước, và người thì to như thế mà ít uống nước thì Rồi xem nói không chị tốt cho sức khỏe. Xem nói chị gì? Em đừng nói xấu chồng em nói xấu chị gì? Vậy hả? Ít uống Dạ, nước lắm. mỗi lần mà em hỏi anh uống nước nha, rồi anh nói ok, em rót cho một ly thì em cảm thấy rất là mừng. Rồi chị cảm ơn em, chị sẽ cố gắng. Tật xấu là không chịu uống nước. Rồi gì nữa? Khó tính. Cũng khó tính lắm, tại vì độc thân lâu quá mà, cũng thân lâu năm mà. Rồi, bây giờ tới anh Vinh. Tật xấu của Tuyền như thế nào anh kể cho mọi người nghe. Cũng có đấy, tại vì Tuyền là con người và người nào cũng có đúng không? Nói chung là cách giải quyết xung đột của Tuyền không được hay lắm. Vì cách của Tuyền là chạy trốn, còn tôi thì đấu đầu với nhau để là giải quyết liền. Nếu như một người là có vấn đề gì thì người đó phải đến với người đối tượng của mình và nói là tôi có vấn đề này và chúng ta cần giải quyết. Còn Tuyền sẽ tức giận là im chạy trốn. Em bật chế độ im Và lặng. hy vọng là tôi đuổi theo và nghiên cứu xem là em có vấn đề gì không. Cho nên cách giải quyết đó là không có hay. Mình cuối cùng mình sẽ cãi nhau suốt một buổi cho đến khi tôi giữ lên thì Tuyền mới chịu xin lỗi. Cho nên không hay. Thực ra chúng tôi đang họp một cách giải quyết xung đột là theo công thức. Người nào bị tổn thương sẽ đến với người kia và nói là tôi bị tổn thương vì anh đã nói như thế này, thì tôi sẽ nói là tôi hiểu cảm giác của em và tôi xin lỗi, anh xin lỗi. Và bằng cách đó là giải quyết rất là nhanh lắm, chứ một giây xin lỗi là ôm vợ vào lòng và vuốt tóc và hai người thương hơn, hiểu hơn. Ngoài ra thì Tuyền có một mặt xấu khác nữa là làm tôi gọi là cảnh sát giường. Tức là ở trên giường là rất là nhiều thủ tục mình phải làm. Trước khi ngủ thì phải nói ngọt ngào là chúc em ngủ ngon, phải hôn một cái rồi chúc em mơ đẹp vân vân. Nếu như không nói như vậy mà tự nhiên rơi vào một giấc ngủ thì sáng sau thì mới gặp quái vật. Ngủ quên á, quên thủ tục. Sáng vì em giận á. Thì tôi thức dậy không biết chuyện gì đã xảy ra. Thế là xin lỗi. Rồi Tuyền có ghen không anh? Có ghen. Có một lần Tuyền tức giận tại vì đã coi trong máy tính của tôi những hình ảnh của các bạn gái trong khóa cướp. Thì tìm được vài tấm, tôi cũng không nhớ là có tấm nào ở đó. Nhưng mà Em Tuyền tìm một người nhưng mà lòi ra 3 người. và đòi xóa. Em xóa. Và cho nên tôi cũng giận tại vì hỏi là tại sao Tuyền cố chủ động tìm lý do để giận anh. Cái đó là một cái tật xấu hay đó là là cái nét lúc mới xấu. cưới nhau chưa hiểu, bây giờ thì không còn nữa đúng quan không? tâm. Cái đó là cái tật xấu trong quá khứ rồi. Bây giờ em mong muốn ở Vinh thay đổi điều gì? Em chỉ muốn anh uống nước nhiều, ngày 3 lít. Chị cảm ơn em. Vì những đòi hỏi trước đây thì em đang chấp nhận em không có cần thiết. Thì vì anh chăm sóc vợ con rất tốt, đi làm về là chỉ biết vợ con thôi, chưa bao giờ bỏ em đi chơi với bạn uống bia nhậu gì hết, rất là ngoan, người đàn ông của gia đình và em rất tôn trọng và yêu thương. Em Còn Vinh.
Anh muốn vợ mình thay đổi điều gì? Không cần thay đổi đâu, tại vì Tuyền đang ngày càng đẹp và ngày càng tuyệt vời nên tôi không có đòi hỏi gì nữa được. Trời ơi, chương trình chắc dẹp luôn đó. Trời ơi dễ thương quá, coi như là một cặp đôi mà sau khi mà chồng nói những mong muốn thay đổi của chồng đối với vợ mà vợ phải rơi nước mắt, những giọt nước mắt rất là hạnh phúc. Em có điều gì muốn nói với Vinh? Nói là hạnh phúc của chúng ta thì chúng ta cố gắng làm nó khỏe hơn, yêu thương nhau hơn. Anh giữ gìn sức khỏe. Xin lỗi là tôi mới bị bệnh hơi lên nặng, tôi mới về Úc và điều trị về bệnh ruột. Chắc ôm chồng một cái được không? Đúng rồi, hai. Chương trình rất là cảm ơn anh vì là anh đã mang một cái hạnh phúc rất là lớn cho một cô gái Việt Nam. Cô gái tên là Tuyền. Và thay mặt tất cả mọi người thì chúc anh sẽ khỏe. Anh sẽ là strong man của Tuyền nha. Đó, một cái gia đình sức khỏe đầy đủ và tràn đầy yêu thương. Vâng. Dạ, cảm ơn mọi người. Xin chào. Em cũng có bạn trai rồi mà tại gia đình á không có cho đi chơi nên ra em mới buồn, em mới dụ ổng. Hai người chắc sẽ không biết nhau đâu. Cái thằng kia hỏi ai vậy? Xin mời quý vị dành một tràng pháo tay thật to, to như tiếng pháo nổ để cùng chào đón cặp vợ chồng tiếp theo. Xin chào hai em. Dạ em tên là Nguyễn Thành Nhân, hiện đang kinh doanh tự do. Dạ em 29 tuổi. Rồi, con em. Dạ, chào chị Hồng Dân, anh Quốc Thuận. Em là Ánh Phương, em năm nay 24 tuổi. Đang là giáo viên mà hơi khuyết tật. Hai bạn là quen nhau trong trường hợp nào? Tình cờ lắm anh, là quen nhau vào đêm giao thừa. Đêm giao thừa năm 2011. Là 6 năm trước đây. Dạ. Cô bắn pháo hoa gặp nhau hay sao? Dạ không, lúc đó em coi tiệm net thì cô bé này chơi tiệm net là Đêm lúc giao đó. thừa. Dạ. Em chơi ngày nào cũng chơi. Ngày nào cũng chơi tại cái tiệm net đó là gần nhà, ngày nào cũng ra chơi á. Em cũng quen cô bé trước đó rồi. Nhưng mà hỏi thiệt nè, lúc đó là em đã để ý cái bạn này chưa? Dạ chưa, lúc đó em có gợi rồi. Gợi em về rồi. quê. Gợi em về quê. Em về quê em tranh thủ chở đi chơi vậy thôi. Dạ. Không có nghĩ gì. Không? Dạ chưa, không có gì hết. Tại vì con này cứ gợi ý đi. Dạ. Nhưng mà em có ý gì anh không? Dạ. Không, tại em thích coi pháo bông mà em cũng có bạn trai rồi mà tại gia đình á không có cho đi chơi, không có cho pháo bông nên ra em mới buồn, em mới dụ ổng. Là lúc đó là có bạn trai, là mới có bạn trai hay là có bạn trai lâu rồi? Cũng quen được năm mấy 2 năm. Lúc đó bạn kia là không được đi coi pháo bông, Dạ, cho đúng nên rồi. mới là nhờ bạn này chở đi, Đó. đúng không? Dạ. Rồi bạn này thì bồ về quê cho nên là Đó, thôi sắp đi đỡ. luôn. Rồi sao? Tranh thủ. Tranh thủ rồi sao? Dạ thì cũng nhắn tin qua lại thôi. Rồi cái con gậy em dưới quê nó lên, nó hay nó mới ghen. Thì nó ghen thì em nói anh em thôi không có gì. Rồi mới nó không có gì, sao nhắn tin hoài, nó thì nhắn tin bình thường thôi. Rồi cứ ghen hoài, cái em nói nếu mà tin á thì tiếp tục, còn không tin thì thôi chia tay. Không tin chia tay luôn. Rồi thôi chia tay Dạ, luôn. chia tay. Còn em thì sao? Thì em vẫn quen hai người bình thường. Lúc đó là vẫn quen hai người. Quen hai người bình thường. Tại người ở trong lớp còn người ở nhà. Mình suy nghĩ là hai người chắc sẽ không biết nhau đâu. Rồi tự nhiên cái bữa đó em đang đi uống nước với bạn trong trường. Rồi gặp cái anh này gọi điện thoại tới. Cái thằng kia hỏi ai vậy? Cái nói bạn thôi à. Cái ông kia giành bắt máy. Xong hai người mới phát hiện ra nhau. Và hai người hẹn nhau gặp nhau nói chuyện. Kiểu Nói em, sao? nó mới hẹn em ra quán nước, tính là để hỏi coi ảnh sao để mình xử. Nhưng mà vô nó cũng nói chuyện đàng hoàng, nó nói là phần em là em buông rồi đó, anh thì sao? Dạ, ý là nó nói là nó không chấp nhận vậy. Thì em cũng tức lắm, em nói là đó giờ chưa có người con gái nào mà qua mặt em vậy á. Cái em mới là gọi cô này ra, em nói là thôi giờ anh không có thích gặp em nữa. Thì cô này mới là đùng bỏ về. Cái em mới nhắn tin em nói là giờ tôi đang đứng trên ban công nè, giờ anh không lại đây, em năn nỉ tôi là tôi nhảy xuống. Em mới sợ, em mới chạy ra kiếm đâu không thấy. Cái hồi cái bà dì mới nói bên phòng tao nè, cái vô thấy cười hề hề. Cái mới năn nỉ với em cũng chưa có đồng ý nữa, em để 2-3 ngày sau cái năn nỉ em hoài, em xui quay lại. Sau cái Bao nhiêu sự phát cố hiện đó đó. là em chọn bạn này.
Dạ, tại hai bên phát hiện rồi, giờ là không ai chịu quen nữa hết trơn. Thì em phải kiếm cái người nào để em năn nỉ một người để quay lại. Nhưng mà lý do sao mà em năn nỉ bạn này mà không năn nỉ bạn kia? Dạ, tại vì cái bạn kia bằng tuổi với lại học chung lớp với em. Mới đang học lớp 11, 12 thì đâu có công việc gì. Rồi mỗi lần đi chơi này kia đồ á, toàn là Hùng nó trả không á. Rồi á, đi chơi cũng không có xe xịn để chở đi, toàn đi xe đạp với xe máy không à. Rồi em suy nghĩ tới ông này thì á, đã có công việc rồi. Rồi với lại anh cũng có xe tay ga nữa nên thành ra Trời ơi. Giờ em thực dụng. Con nít mà, lúc Dạ, đó nít nít mà, mà, dạ. con nít là vậy thôi. Là lớp 11 đúng không? đã lớp 12. Lớp 12. Rồi chính thức là yêu nhau được bao lâu? Rồi em quen nhau 3 năm mới cưới. Dạ. Cũng 3 năm mới cưới, tức là em 21 tuổi. Dạ, tại Đúng em chưa? học xong ra trường mới cưới. Nhưng mà vẫn là sớm. Sớm. Lý do gì mà lại cưới sớm như vậy? Dạ. Tại vì ước mơ của em là 18 tuổi cưới chồng. Vậy hả? Ủa, mơ đơn sơ Vậy là một mạc. trễ thôi. Đơn sơ một mạc vậy đó hả? Mà tới 18 tuổi Chưa cưới lấy, được. coi như 21 là thành ế rồi Dạ, đó. nên thành ra là quyết định 21. Vừa ra trường là phải cưới liền. Trời ơi vậy. Nhưng mà tại sao em lại có cái ước mơ lạ lùng vậy? Dạ. Tại vì ở nhà ba mẹ thì em là con gái mà đâu có cho đi chơi nhiều đâu. Em thì thích đi chơi. Nên thành ra em nói thôi giờ cưới chồng đi, mình đi chơi cho thoải mái. Nên thành ra là muốn 18 tuổi cưới chồng. Để chỉ thoát một ly. mục đích là có chồng. Để đi chơi. Lý do là đi chơi. Dạ. Vậy thì có chồng xong rồi có được đi chơi nhiều không? Cứ mỗi tháng đi một lần. Sở miệng của em rồi đúng không? Rồi vợ em có tật xấu gì? Dạ, tật xấu đó là khùng hay ghen tuông vớ vẩn. Ghen khùng là ghen sao ta? Thì giống như trong công ty em có con bé thì cái công việc thì em phải nhắn tin với nó hoài. Rồi bữa đó thì em nhắn tin là thank you nhưng mà em viết chỉ tắt là TI là thank you á. Rồi chị nói là tại sao lại chat là tình yêu. Dạ TI là tuổi teen thì nó nói là tình yêu. Còn tại vì tụi em lớn thì em thank you là TI là thank you. Cái nói là anh có tình ý gì với nó rồi mới vậy. yêu. Rồi ghen bóng ghen gió ghen viết rồi nguyên công ty biết là vợ em ghen rồi chúa luôn, ghen số 1 luôn á. Ghen chúa luôn đó. Ủa em không phải mà tự nhiên mà ghen đúng không? Dạ. Nó phải có một cái lý do hoặc một cái phốt gì đó thì mới ghen đúng không? Thì chỉ có tin nhắn là tại vì kêu TI vậy thôi đó. Là có một cái lần đó duy nhất chứ chưa hề bắt quả tang được một cái lần nào. Dạ thì cũng thấy kêu bé nhân viên đó bằng baby. Nên Tại vì là em em bé thấy tên cái Bi cách hả? thân mà. Dạ không, tại vì nó lùn xịt nhỏ xíu rồi giống như em bé kêu nó baby. Baby. Dạ. Đó. Chỉ có như vậy thôi gì? Dạ. Dạ, thành tới bây giờ. Rồi giờ tới em đó, tật xấu của con xã em là gì? Còn em thì trước khi cưới cũng mê game, bây giờ cưới xong thì cũng mê game. Có Dạ. lần nào mê game mà cãi vã nhau? Dạ có nhiều lắm. Tại vì em làm nguyên ngày rồi, làm công việc thì nó xì chét lắm nên em chỉ muốn cuối tuần chở đi vòng vòng chơi thôi. Mà chơi từ sáng đến chiều chơi hoài vậy đó. Con cũng không chịu giữ luôn, con giao cho bà nội luôn. Thành ra là em về em thấy em bực bội quá, cái em kiếm chuyện, ông đang chơi thì em lại em tắt máy và khỏi chơi giúp rồi ông bực lên khai trận lộn. Lộn luôn. Quýnh sao? Thì em cãi em la thì vợ em quýnh em không có mạnh. Em bị vợ quýnh hả? Quýnh nhẹ thôi. Quýnh sao? Thì Dạ. cứ lại đó vậy. Thì em có Thì hả? lại. Mẹ em có biết. Mẹ biết chứ. Biết rồi mẹ nói sao? Mẹ nói làm gì làm đừng để hàng xóm biết mắc cỡ người ta. Vậy á. Nghĩa là chấp nhận cho quýnh á, nhưng mà quýnh lén thôi, quýnh đụng Cửa là cho quánh nghe. Dạ, thì chỉ có mỗi lần lộ hai chồng đóng cửa lại tự giải quyết với nhau thôi. Nói chung là mấy đứa phải cẩn thận, quánh phải khéo khéo, đừng để hàng xóm biết. Đó, chương trình này phát lên thì cả nước biết rồi. Nhưng mà mẹ chồng em với lại em á có hòa thuận không? Mẹ thì mẹ cũng dễ, tại tính em còn con nít mà, với lại hồi đó nhà em có mình em con một mà, ba mẹ không có cho đụng tay đụng chân gì á, đó giờ ăn còn bưng lên tới nơi nữa mà. Cho nên cưới chồng về không biết làm gì hết trơn á, thì ba mẹ em cũng nói là thôi tại con còn bé quá nên ra là có gì chị chỉ con bé giùm em. Thì mẹ nhiều khi cũng chỉ dạy này kia rồi thì cũng làm, nhưng mà tại nhiều khi đi làm về á nó mệt cũng trốn việc hoài. Quên trốn lủi đi trường lủi. Tuổi hả? Tức là hiện giờ là tụi em đang sống với gia đình chồng á, là Dạ. sống với mẹ chồng. Dạ. Em có thương mẹ không? Dạ thì cũng thương chứ, tại vì có mẹ thì mình yên tâm mình đi làm để mẹ nhà mẹ chăm cháu này kia đồ. Rồi mẹ cũng
coi con gái, nhiều khi mẹ đi chợ mẹ thấy cái áo đẹp, thấy cái quần đẹp mẹ cũng mua về cho em. Dạ. Nhưng mà em có bao giờ em nghĩ với cái khối lượng công việc mà mẹ đang cán đáng á, thì nó bị quá nặng so với sức của mẹ không? Dạ cũng có mấy, nhiều khi thấy mẹ làm cũng thấy biết là mẹ cực nhưng mà mình đi làm nguyên ngày mệt quá nên thành ra cũng làm biếng. Thương thì thương nhưng mà Em biết sao lứa tuổi này của chị nè, vì chị cũng mệt lắm, thực sự là mệt lắm luôn á. Nó không phải như là sức hồi còn con gái đâu, thực sự có những lúc mà mình cảm giác giống như là mình quỵ luôn á, cái dạng gì đó. Đó thì chị nghĩ là chắc là mẹ cũng có những lúc như vậy nhưng mẹ không nói. Cho nên chị nghĩ là sau đây tụi em phải có một cái kế hoạch hai vợ chồng. Nếu mà ở chung với mẹ là ba con, dạ ba mất thì đó có một mình mẹ thôi. Thì thành ra là tụi em phải có một cái kế hoạch là phải biết bù đắp cho mẹ, báo hiếu được cho mẹ thì cố gắng. Dạ. Phải tạo cho mẹ những cái thời gian để mẹ hưởng cái cuộc sống một chút xíu. Đó thì chị nghĩ là hai vợ chồng nên bàn bạc với nhau, chứ cũng đừng có để là tự em làm rồi tự vợ làm. Hai cái điều đó chắc chắn nó sẽ không có tạo được cái sự cộng hưởng lớn được. Đó, bàn kế hoạch để giúp cho mẹ, để cho mẹ thư thả chứ không mệt lắm. Thì chị nghĩ như vậy nè, nhân cái cơ hội này nè, em nói với mẹ đi. Dạ thì con cũng muốn dẫn mẹ đi chơi với lại vợ chồng con, với lại Tôm, với lại mấy em đi Mũi Né để nghỉ dưỡng với lại có thời gian vui vẻ bên con cháu. Đúng rồi, với lại công việc nhà thì sao? Đó. Mỗi ngày thì con đi làm về á, thí dụ con sẽ phụ giúp mẹ lo cơm nước hay là rửa chén phơi đồ phụ mẹ. Ưa hết mẹ nha. Chị rất là muốn tâm sự với lại mẹ chồng của em một chút xíu. Vân mong là sau cái số này nếu mà chị xem và chị hiểu được con dâu của mình và con trai của mình như thế nào thì Vân rất mong là gia đình chị sẽ hiểu nhau hơn. Chị sẽ đỡ được cái gánh nặng để chị giữ gìn sức khỏe để mà có thể sống lâu hơn với con mình và cháu của mình ha. Dạ, cảm ơn chương trình. Rồi, cảm ơn hai em nha. Và bây giờ là đến phần kiểm tra hữu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có các phần quà như sau. Trước tiên đó chính là một voucher sản phẩm Việt Honey trị giá 2.300.000 đồng. Quý khách có thể lựa chọn các sản phẩm của Việt Honey như là mật ong, sữa ong chúa, nghệ viên mật ong. Và món quà thứ hai đó chính là một bộ sản phẩm niệm gối cao su Đồng Phú được sản xuất từ 100% nguyên liệu cao su thiên nhiên do công ty cổ phần cao su kỹ thuật Đồng Phú, thành viên tập đoàn công nghiệp cao su Việt Nam sản xuất. Và món quà thứ ba đó chính là một suất chụp hình kỷ niệm cho cả gia đình trị giá 6 triệu đồng áp dụng cho các hệ thống thương hiệu áo cưới Allen. Áo cưới Allen cho hạnh phúc vẹn tròn. Và món quà thứ tư đó chính là một miếng cước chùi nồi kèm theo một cặp vé xem kịch tại sân khấu của chị Vân. Và bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý. Mời các bạn đâu lưng lại. Đâu lưng lại. Nghe kỹ câu hỏi nha, nghe kỹ câu hỏi nha. Vợ chồng bạn thích đi du lịch ở đâu nhất? Rồi, Tuyền và Vinh thích đi du lịch ở đâu? Mở ra. Tuổi nè. Hay Họ quá. thích biển. Và xem cặp vợ chồng thì thích du lịch ở đâu? Em Thái Lan. Thái Lan. Như vậy mời anh Linh và anh Rể quánh tù xì với nhau. Nào, 1, 2, 3. Wow. Như vậy mời cặp vợ chồng này chọn đi màu nào? Dạ, màu vàng. Màu vàng. Anh Vinh và Tuyền màu gì? Xin chọn đi. Màu xanh. Màu xanh. Màu hồng nữa. Màu hồng tiếp Rồi, của ai nấy hưởng đi. Rồi, mời, bước lên. Thuận và chị Hồng Vân sẽ mở trước nha. 1, 2, 3. Đề nghị chúng ta đếm vào, cùng mở nha. 1, 2, 3. Đây là cái dụng cụ mà rất là phù hợp với anh cảnh sát bếp như là anh Vinh. Cảm ơn. Kính thưa quý vị, trong tuần này thì khán giả chúng ta sẽ có một cơ hội nhận được một phần quà đến từ chương trình Vợ Chồng Son. Đó chính là một voucher sản phẩm Việt Honey trị giá 2.300.000 đồng. Và nhiệm vụ của chúng ta để nhận được phần quà này đó chính là phải trả lời câu hỏi của chị Vân. Và câu hỏi đó như sau. Người chồng ở cặp đôi thứ nhất là người đến từ nước nào? A. Úc, B. Mỹ và C là Pháp.
câu thứ nhì có bao nhiêu người trả lời đúng giống như bạn? Kính thưa quý vị, đến đây thời lượng phát sóng dành cho chương trình Vợ Chồng Son chúng tôi tạm thời khép lại. Và chương trình Vợ Chồng Son hân hạnh nhận được sự tài trợ của nhãn hàng Max Hair, viên uống mọc tóc và ngăn ngừa rụng tóc. Chúng ta sẽ gặp lại nhau vào mỗi tối Chủ nhật hàng tuần lúc 22 giờ trên kênh HTV7 với chương trình Vợ Chồng Son. Đầu tiên là em thấy ảnh mình không có đạt chuẩn ngày cho ảnh chỉ có điểm 3 thôi. Em cũng bỏ ảnh thôi, tại vì cha này gian xảo quá mà bắt cá hai tay. Nhưng mà lúc đầu giờ không chịu gặp cho nó, chừng nào quen đi gặp. Em nghĩ đầu không gặp mặt sao quen được. Thôi hành động đi chứ cảm ơn hoài à. Đứng ra giang tay ôm em giữa trong người luôn, em đứng thành luôn. Và mỗi tối Chủ nhật hàng tuần lúc 22 giờ trên kênh HTV7 chắc chắn chúng ta sẽ gặp lại nhau trong chương trình Vợ Chồng Son.